Cối về phía má, chúng ta di chuyển răng cửa về phía môi, tức là đưa răng cửa ra phía trước, răng cối ra phía má, cái đó cũng gọi là 5 răng. Most important thing is how much expansion is the patient able to tolerate without creation of major aesthetic and post-treatment the stability issue. Và cái vấn đề là mình nâng rộng các răng bằng cách di chuyển các răng ra phía má, phía môi. Nâng được bao nhiêu mà nó vẫn đảm bảo được thẩm mỹ là một. Và sau khi mình điều trị xong thì nó có tính ổn định. Cái câu hỏi trăn trở của cái người mà muốn nâng là cái câu hỏi đó. It is not effective at all just to put a super elastic arch wire for the correction of anterior crowding. Và đây là cái này nó không có hiệu quả. Cái dây này là dây siêu đàn hồi, nhưng với mức độ chen chúc lớn như thế này mà các chị bỏ cái dây siêu đàn hồi với mức độ biến dạng như thế này chưa hẳn nó là một cái cách làm hay để chúng ta làm thẳng hàng các răng. It is important to remember that you need space for alignment. Một điều rất quan trọng các anh chị cần phải biết rằng khi chúng ta làm thẳng hàng răng thì chúng ta cần phải có khoảng. So you have to create some space before decrowding. Và trước khi chúng ta mà decrowding là giải chen chúc thì chúng ta phải tìm khoảng cho các cái răng mà nó bị chen chúc tiếp tục đó. The most simple way to accomplish this is to create a stop or initial super-elastic arch wire. Và cho nên một cái quan trọng, một cái trong những cái cách mà chúng ta có thể tìm khoảng, tung cái khoảng ra là chúng ta bấm cái principal spot ở hai cái phía trước hai cái răng sau cùng. Placing arch wire a little bit ahead from the slot here, and you make a stop in front of the tube, and it increase the arch perimeter. Và chúng ta đưa cái dây cung vào và chúng ta cho cái dây cung nó ra phía trước so với răng cửa một chút. Rồi chúng ta bấm cái stop ngay phía gần của cái răng cối. Thì chúng ta sẽ định một cái chiều dài nó rộng hơn. Rồi chúng ta cố gắng chúng ta nhét các cái răng này vào thì nó sẽ bung cái cung răng ra theo cái chiều dài đó. Các chị học không? Các chị tin được không? It will cause 1 mm lateral tipping of the incisor. Và cái này nó sẽ làm cho các răng cửa hàm trên nó loe ra phía trước một ly. With a lateral tipping, with the increased arch perimeter will create a space for the alignment. Khi các răng cửa nó ra phía trước một ly, nó có thể làm tăng cái chiều dài trên cung răng để chúng ta có thể sắp xếp các cái răng. And if you need some more space after the forehead at the next appointment, you can add another stop. Create another space. Thâu một cái đợt, một cái kỳ, hai kỳ, mình muốn tăng thêm cái chiều dài theo chiều trước sau bằng cách cho phép loe răng cửa ra nữa, mình bấm tiếp cái stop về phía xa cái stop vừa rồi thì nó sẽ đưa cái răng này ra, cái dây cung này ra phía trước, cứ thế nó lại tiếp. Vấn đề là cho phép cái răng đó cho phép loe bao nhiêu, cái đó là quan trọng. But the important thing is how much advancement can the patient endure without compromising the facial aesthetic and influencing the stability. Cho nên cái điều quan trọng là bệnh nhân đó có thể chịu đựng được cái sự loe răng cửa ra trước bao nhiêu mà nó không ảnh hưởng xấu đến cái thẩm mỹ cũng như độ ổn định sau này của kết quả điều trị. There's some ethnic difference from the Caucasian and Asian, and I'm the Far East. From the Far East, the Korean eastern part of the Asia, and you are in the southern. Southeast. Southeast part of the Asia, and we have a different pattern of the face. And in Korea, maybe less than 5% of the patient, maybe less than 10% of the patient can endure the labial version of upper incisor and molars. So this kind of thing is not an option for me, actually. Cho nên thì cái việc mà răng cửa nó loe ra phía trước bao nhiêu nó tùy theo cái giống dân, dân da trắng và dân da châu Á. Cùng là dân cùng là chủng tộc châu Á, nhưng cái người mà ở miền là cực đông, viễn đông của cây châu Á là cây Đông Á đó, là trong đó có Hàn Quốc, còn mình là Đông Nam Á
cái quan niệm về cái việc mà đưa hàm dưới ra trước nó khác nhau. Ở bên Hàn Quốc chỉ dưới 5% các bệnh nhân mới chấp nhận răng cửa loe ra trước, còn lại là họ không chịu. Còn ở mình thì có thể là cho loe ra trước cũng được, hô cũng được, nhưng mà họ không thích. In the morning, Dr. Tall, you just told me that the Korean doctor use a lot of screw Yeah. in our daily practice. That is not because we like the screw, but we need it because most of the Korean has some protrusion, and most of them do not like the extraction, and lots of them has a clap 3, and lots of them do not like the surgery. Yeah. So if we have to deal with a very difficult patient and difficult situation, so we have to move to the tooth in an extreme way. So Yeah. that's why we use a lot of the screw in Yeah. Korea. Sáng nay tôi có nói chuyện với ông thầy á, là người Hàn Quốc á, là thích dùng cái mini screw. Tôi ghẹo ông là ở bên Hàn Quốc mini screw giống như kim chi trong bữa ăn của họ vậy đó, họ phải có kim chi rồi mới ăn được, giống như mình có nước mắm mình mới ăn được vậy đó. Thì ông thầy không phải là do thầy ông muốn làm cái đó, mà bởi vì cái đặc điểm về cái loại hình và cái sở thích của người Hàn Quốc là không muốn loe răng ra trước, rồi họ bị hạng 3 họ không muốn phẫu thuật mà thì cố gắng di ra phía sau trong những trường hợp cực đoan như vậy, cho nên cấm các cái vít, phải có vít thì mới dùng được. Do đó là lý do mà tại sao vít nó phát triển ở Hàn Quốc và họ sản xuất rất nhiều vít, họ dùng vít thường xuyên trong cái nhà của họ như vậy. Ok. When broad arch foam is used, transverse expansion across the premolar will occur. Dạ, cho nên khi chúng ta muốn phát triển cái khung răng thì một trong những cái cách phát triển khung răng là phát triển theo chiều ngang, thì nó làm chiều dài khung răng nó cũng rộng ra. Làm rộng ra thì nó có chiều dài trên cái khung để mình cắt chứa các răng. And there's a lot of controversy over this kind of wire expansion. Dạ, cho nên còn một cái sự tranh luận tranh cãi nhau rất là nhiều về việc năm theo chiều ngang này có nên làm hay không. Và có người nói không sao, năm được vô tư, có người nói năm như thế này là không có tốt. And this is used for the certain type of bracket, self-ligation bracket for the arch development. Dạ, They say thì the arch development. cái dây cung mà to này là mấy người mà dùng cái hệ thống mắc cài tự buộc họ hay rất là khai thác cái này. Họ nói là họ sẽ dùng cái dây cung to này để phát triển khung răng theo chiều ngang. Cho nên cái trường phái mắc cài mà tự buộc hay dùng cái này, và cái này là còn cãi lộn với nhau, tức là có người không đồng tình với cái lối này. But these days they are not using that word anymore because lots of people is denying that concept. Dạ. Thì nhưng mà lúc ban đầu thì những cái người mắc cài tự buộc họ dùng cái dây to rất là nhiều và cái phát triển khung răng theo chiều ngang. Nhưng ngày nay cái số người mà dùng cái quan niệm đó nó ít dần đi, bởi vì người ta là họ đã từ chối và họ thấy cái quan niệm đó có thể là không đúng. Phát triển khung răng theo chiều ngang như vậy có khi có rất hại đối với răng. And in this patient, this is a camouflage class 3 case. Dạ, đây là một ca bệnh nhân hạng 3 mà điều trị theo lối là điều trị ngụy trang. So the extraction is not an option here. Dạ. So Nhổ răng không phải là một cái lựa chọn ở đây. I use the advancing arch wire in upper arch and lower distalization for the deep crowding. Tôi sẽ dùng cái advancing hàm trên tôi sẽ cho đưa ra trước, còn hàm dưới tôi sẽ dùng cái khung để hàm trên đưa ra trước phát triển khung răng và hàm dưới phải kéo luôn. This is another type of advancing arch wire. Đây là một cái khung mà để là đưa cái hàm răng ra phía trước advancing. And here is a stop here. Ở đây chúng ta có một cái stop. Yes, here. Ở đây chúng ta có cái stop. And this is the excessive amount of the arch wire. Dạ, các chị thấy cái lượng dây dư ra rất là nhiều không? Tức là thầy bấm hay stop đó nó dài hơn cái khung răng, cái này ra phía trước rất là nhiều, và cho cái dây đó khi nhét vào đó nó có một cái đoạn nó dôi ra rất là nhiều, nó uốn cong ở giữa hai cái mắc cài. And the other one, the advancing arch wire is the 1 mm ahead. The slot is usually used by the 01699, but this is 012 or 01099. Dạ, cái này thì là thường là chúng ta đưa cái ra trước 1, 2, 3 lên cái dây 016 mình bấm
hai cái scope thì dây đang ra phía trước một ly rồi mình nhốt nó vô. Ở đây là cái dây này nó nhỏ hơn 0,12 nay thai, bấm vô giờ đưa ra rất là nhiều để nhốt vô, có chỗ nó bị cong như rất là dữ dằn như thế này. And this segment is tied together. All the force is concentrated here, and the space, not the force is concentrated. Space is concentrated here. The force is distributed all the arch wire. But the space is concentrated here. Những cái răng ở hai bên cạnh của cái khoảng vỏ răng ràng lại. Khi chúng ta bẻ, khi chúng ta nhốt cái dây vô, chúng ta cố tình nhốt cái dây vô với cái chỗ mà như dây ở khu vực này. Cái lực nó sẽ trang đều hết tất cả các răng, nhưng cái khoảng nó sẽ ưu tiên cho vùng này. You can see the stop here. Chúng ta thấy cái stop đó, cái stop là có màu xanh các anh chị ha, chỗ ngay ở phía trước của răng cối. Dây không thể chạy ra sau được nữa. After one or two appointment, you can see the spacing here. Và sau một hai lần hẹn, anh chị thấy cái khoảng nó được tạo ra. Space is created in the arch wire. The force is the tooth is forced to move labially here. Cho nên cái khoảng được tạo ra và cái răng cửa bên nó được là đẩy ra phía ngoài. This patient has a class 3 tendency, and there's no protrusion. In that case, you can use the arch advancement. Cho nên bệnh nhân này là có khuynh hướng hạng 3, và trong cái ca này nó chưa có cái độ nhô nhiều của các răng. Cho nên chúng ta có thể dùng cái advancing hàm trên để đẩy các răng hàm trên nó ra phía trước, nó nhô thêm thì nó chỉnh được cái hàm 3. You can see that this molar is not engaged with the figure 8 tie, and you can see the spacing here. If I tie the molar together, there's more space in the anterior area. Cho nên ở cái khu vực bên này không có cột cái gì hết. Như vậy là cái ca này nói lại là chỉ cột từ cái răng số 1 răng 11 ra phía bên tay trái thôi, còn bên này để trống. Nếu thầy cột các cái răng là 16, 15, 14 mà cột chặt lại với nhau thì cái khoảng nó đẻ ra phía trước còn nhiều nữa. Nhưng mà do không cột cho nên nó có một cái khoảng giữa răng 5 với răng 6 thì không. Một 5 với một 6 nó có cái khe hở. So if you want to use this kind of advancing arch wire, figure 8 tie, the grouping, the teeth is very important. Cho nếu như các anh chị muốn dùng cái cung mà đưa hàm trên ra trước này, đưa cái cung răng ra trước như kiểu này, cái việc cột cái răng số 8 ở cái khu vực mình không muốn tạo ra, không muốn cái khoảng nó xảy ra cùng đó, nó rất là quan trọng. And there's the place the bracket of the lower arch, and then I raise the bracket, the bite block, to prevent the tube interference. Tôi dán mắc cài hàm dưới và tôi có nâng khớp cắn ở răng cối hàm dưới để cho các cái răng trên nó không có nó chạm sớm, nó đụng vào mắc cài hàm dưới, nó làm bay mắc cài hàm dưới. It is recommended to add a bite block at the cusp of the lower molar, but you can just add on the fossa of the lower molar. But it is much easier to remove the bite block is located on the cusp of the lower molar. Cho nên khi chúng ta dán cây nâng cái cán hàm dưới thì nâng cái cán hàm dưới ở trên cái múi ngoài thì nó sẽ giúp cho chúng ta nó dễ dàng hơn là nâng khớp cắn ngay trong cái hố trũng của cái răng cối hàm dưới. Bởi vì sau này chúng ta lấy cái đó ra nó cần một lượng ít mà lấy nó ra nó dễ dàng hơn. And when you are making the bite block, it is very important to make a balanced occlusion, left and right side, and creating the stable occlusion, not shifting, especially lateral shifting. Khi các chị nâng khớp cắn, các anh chị cố gắng là thăng bằng hóa khớp cắn để cho bệnh nhân nóng lại, nó đừng vẫn giữ cái hàm dưới nó đúng ở vị trí. Đừng có bị nâng cái khớp cắn mà làm cho hàm dưới nó khi nó nóng lại nó shift, nó đã chạm sớm một bên cái nó shift nó lại cái hàm qua bên là rất là cấm kỵ. And the next one, bipedal. The material is a band 7 and it's not that strong. So one or two appointment that they can abrade. They can be abraded by the occlusion force and bite is settled.
Thì cái vật liệu này nó không có đủ bền, nó có cái tính bào mòn, cho nên một vài lần hẹn thì là cái năng khớp cắn nó cũng bị hạ thấp xuống, cái tự động nó sẽ bị mòn thấp xuống. And after initial alignment of lower arch, I place a screw in here. Và sau khi làm thẳng hàng cái cung răng nằm dưới, tôi bắt đầu đặt cái mini screw. I can distalize. Và tôi di xa. Occlusion is class 1 is not now. Và cái khớp cắn bây giờ là hạng 1. And you can also use the open coil spring in a non-extraction case. Chúng ta có thể dùng cái lò xo ruột gà mở trong cái trường hợp mà làm thẳng hàng răng, không nhổ răng. But if the incisor crowding is severe, so the arch wire expansion could produce an acceptable protrusion, in that case, you should consider the extraction. Dạ, nhưng mà nếu như các răng phía trước nó rất là chen chúc mà việc cái làm lò xo mở khoảng nó có thể làm loe cái răng cửa ra trước rất là nhiều, thì trong trường hợp đó mình nên suy nghĩ lại là chuyển cái ca đó thành ca nhổ răng thì nó sẽ tốt hơn. Typically, the case which can be corrected with arch expansion is the lingually displaced tooth, with a lingual version of the tooth. In that case, if you normalize the inclination of open incisor, that itself makes some space for the alignment. Dạ, thường những cái răng mà nó lệch lạc đó, nó thường là lệch về phía cổ cái, và chúng ta chỉ cần là đưa cái răng đó ra phía trước, thực sự không ra phía trước mà ra vị trí bình thường của nó. Vì cái răng cửa mà cái răng mà chúng ta bị mà nó lệch lạc là nó lùi vào phía trong, thì những trường hợp đó phù hợp với cái việc mà chúng ta có thể là đưa các răng ra phía trước rồi và giải cái thẳng hàng răng mà giải cái cắn chéo, hơn là những răng bình thường mà chúng ta cố gắng đẩy ra phía trước để chúng ta chỉ đạt được cái việc làm thẳng hàng răng, thì cái đó nó có thể là không phù hợp. Các chị hiểu cái vấn đề không? And this patient has a impacted canine. Đây là một cái trường hợp răng nanh nó bị mọc kẹt. You have two choices. You Chúng ta có hai lựa chọn. extract three choices. Chúng ta có ba lựa chọn. Let them be there, or the moving them into the arch. Dạ, có ba cách. Một cái để yên ở đó rồi theo dõi, chuyển ở cao quá đâu có đụng mất cái răng di chuyển. Cái thứ hai là nhổ bỏ ra liền. Cái thứ ba là chúng ta kéo nó xuống xếp vào trong cung răng. Actually, that is too high to exposure, so I could not place the uncovering to the here. So I let the canine be there, and there is not going to be interference between the canine and the other teeth. Dạ, chúng tôi thấy cái răng nành nó ở cao quá và cái việc mà lấy nó ra thì nó rất là khó. Cho nên tôi cứ để y ở đó và theo dõi thôi, mà cái răng này nó rất cao, không ảnh hưởng gì đến sự di chuyển răng của các răng còn lại. Instead, she has a primary canine with an impacted root. Dạ, trong thay vào đó bệnh nhân có một cái răng mà răng ba sữa, tức là răng C, với cái thân răng nó vẫn còn nguyên vẹn. And to prevent the interference between the upper right center incisor bracket and lower right incisor, bite is raised to prevent here. Dạ, để cái có thể là chỉnh thẳng các cái răng như thế này và để tránh cái cắn chéo thì có nâng cái khớp cắn. Because the bite was too tight to correct without the bite block. Và cho nên bởi vì nó quá thẳng mà nếu chúng ta không có, nó bị cắn chéo, nó có thể bị lệch lạc, nó bị khóa khớp cắn. Nếu chúng ta không nâng khớp cắn thì khó có thể chỉnh các răng nó bị giải chéo được. And after the cross-bite correction, bite block was removed. Và sau khi mà cái chỉnh bị cắn chéo thì chúng ta những cái khối cắn đó, những cái nâng khớp cắn nó được tháo bỏ. I'm making some space for the upper lateral incisor Và tạo khoảng cho răng cửa bay hồng trai. and I need some overjet Và chúng ta cần một số cái overjet, cần một chút cái to overjet make space for the lower teeth crowding. để là làm thẳng hàng cho các răng ở dưới. After the enough space was created, a rigid arch wire was used to maintain the space here, and another type of the overlay here, just bracket. Dạ, cho nên chúng ta sau khi thẩm hàng răng thì chúng ta có cái cung overlay here để tiếp tục làm thẳng hàng các cái răng. And with this Overlay kind tức là răng of răng đặt chồng đây. this wire is
16 by 22 stainless steel, and this wire maybe 14,014 tie. Cái dây mà dây chính á, dây mà làm cây khung sườn chính đó là dây SS1622. Còn cái dây mà để đang đưa các răng làm thẳng đó là dây Nitile 014. If I don't use the overlay style, I can just engage the 16-inch wire here. In that case, other teeth will be affected by the crowded tooth. Dạ. Thì có khi là chúng ta sẽ là để y như thế này và chúng ta sau đó chúng ta đi dây thẳng để cho làm thẳng hàng các cái răng như thế này. And especially this patient has a periodontally compromised tooth. In that case, tooth movement can be easily happen. Yeah. Thì trong trường hợp này thì chúng ta thấy bệnh nhân là ngoài cái chuyện là có cái răng nằm kẹt, còn cái này chúng ta làm thẳng hàng răng nó khá là dễ dàng. And we can, the initial alignment is complete. Và chúng ta thấy sự làm thẳng hàng răng sơ khởi ban đầu đã hoàn tất. It looks fine, but there's some issue here. Dạ, cái này trông rất là đẹp nhưng mà có một số cái vấn đề ở đây. Actually, the upper right incisor was lingually tipped, blocked. In that case, if I remove the crown labially, there's some torque issue. Dạ. Thì khi chúng ta cái răng mà hai mà nó bị kẹt đó là nó bị nghiêng trong. Khi chúng ta đưa nó ra phía bên ngoài thì cái độ tột của nó không đúng, mà nếu chúng ta chỉnh tột thì nó có khả năng là nó làm cho các răng nó bị là ảnh hưởng của độ tột. Which means Điều đó có nghĩa rằng the torque of the right central incisor and left central incisor is different here. dạ, làm cho cái độ tột của răng cửa bên trái và bên phải nó khác nhau. You can confirm that you can see the different length of the crown. Dạ, chúng ta sẽ thấy những cái chiều dài của cái thân răng mà hiển thị ra khác nhau. It means Điều đó có nghĩa rằng right central incisor is tipped labially dạ, more điều đó than the có left nghĩa one. là cái răng cửa bay nó đã được đưa ra phía trước, nó được chỉnh cái độ tột nhiều hơn. So I placed this is 18 by 25 stainless steel for torque control. Dạ, đây là chúng ta thấy là cái để kiểm soát tột, đây là cái công cụ mà chúng ta có thể kiểm soát tột. Arch wire several months, but there's no correction because inherently there's some play between the arch wire and the bracket, so it is not corrected at all. Dạ, cho nên chúng ta có thể là đặt những cái dây cung này vào mà có thể vài tháng mà nó không có cái sự chỉnh sửa gì, bởi vì cái dây này nó có thể ở trạng thái tồn động rồi, và giữa cái dây cung với lại mắc cài nó có cái độ rơ, cái độ tự do cho các răng này nó chuyển động. And I can place individual torque for the upper incisor. Dạ, chúng ta có cái tột cho cái răng cửa hàng này, làm cái tột riêng biệt cho răng cửa. But in this case, I place another secondary arch wire here. Ở đây chúng ta sẽ có cái dây cung secondary, dây cung thứ phát là đây. So if there is a torque issue, tooth is like. Cho nên nếu như có vấn đề về tột là các cái răng nó có độ nghiêng ngoài trong khác nhau như thế này. The prominence of labial surface is different. So Dạ, và cái độ nhô của các cái mặt ngô của các răng nó khác nhau. if there's a two contact point, you can easily control the torque of the labial incisor. Dạ, cho nên thì nếu như chúng ta có những cái mức độ thì nó có thể cùng một cái mức độ ở một cái điểm nào đó thì chúng ta chỉnh độ tột nó rất là dễ, giữa hai răng rất là dễ. And in that case, you can reverse the bracket or so. You can use a lot of the options, but Dạ, thì trong trường hợp đó chúng ta có thể là lộn ngược lộn ngược cái mắc cài lại, và có nhiều cách để chúng ta là làm lộn ngược mắc cài lại là chúng ta chỉnh cái độ tột từ dấu dương qua sang dấu âm, dấu âm thì bạn đưa cái chân ra ngoài, nó giúp cho chúng ta chỉnh được cái độ nghiêng hàng răng của cái răng. I cannot say that the two incisors have identically same torque, but anyway, there's some improvement. Dạ, nhưng mà tôi không dám nói rằng là cái độ tột ở cả hai cái cách này nó như nhau, nhưng mà tôi có thể nói rằng là chúng ta đã có thể dùng cái công cụ này để làm tốt. You can see the difference between the left one and right one. Dạ, chúng ta có thể thấy được giữa cái phía bên cạnh là cái được hiển thị và cái tình trạng
Another way to gain space for alignment is transverse expansion. Một cái cách khác á, để chúng ta điều trị á, mà làm thẳng hàng trong không lỗ răng là chúng ta nâng rộng theo chiều ngang. Transverse expansion with a broad arch wire can increase posterior arch width several millimeters. Dạ, khi nới rộng theo chiều ngang có thể là khi nới rộng được cái chiều ngang vài ly. The limitation of this method is the risk of root penetration and stability. Dạ, và cái vấn đề với vấn đề theo chiều ngang đó là cái tính ổn định, cái khả năng là chúng ta nới rộng được bao nhiêu và tính ổn định kết quả cuối cùng sau khi răng đã được nâng rộng nó như thế nào. But without any presence of maxillary constriction, heavy force to open the mid-palatal suture just to gain some addition of space is not recommended. Cho nên nếu như mà chỉ vì cái công dụng mà nới rộng cái hàm trên bằng cách mở cái đường cắt khẩu cái mà để có công dụng để kiếm khoảng thì cái đó là không hợp lý. Mình cần phải nới rộng khung hàm trên trong trường hợp hàm trên nó heo, mình nới mà mình nông cái hàm trên mà nhân đó nó có khoảng thì cũng lợi cho mình, chứ không phải vì thiếu chỗ mà mình nông. Trong ca không cần nông. And this patient has class 3 molar relationship in crowding. Và đây là một bệnh nhân có cái tương quan là hạng 3, răng khối hạng 3 và có tình trạng chen chúc các răng. And he also has posterior crossbite and rotation of upper molars. Dạ, cho nên bệnh nhân có cái cắn chéo phía trước và cái phép cắn hạng 3 nó phát triển. The maxillary expansion not only will correct the posterior crossbite but also will provide additional arch parameter. Dạ, cái trường hợp này nó không chỉ là tách cái đường thép dọc giữa thiết cụ này còn giúp chúng ta có thể mở rộng cái kích thước của khung răng theo chiều ngang. And after 2 months of the stabilization expansion, upper bracket responded. Và cái này chúng ta thấy cái bắp cài nó được gắn vào sau khi chúng ta nới rộng hàm trên đầy đủ. Open coil is engaged to make space and lower arch is distalized with a buccal mini screw. Dạ, chúng ta thấy ở đây chúng ta có những cái buccal mini screw, tức là một cái mini screw ở phía má của các răng để giúp chúng ta có thể lùi. After enough space is made, the canine is going to be aligned. But if I just put the wire here, the same thing will happen. The intrusion of the lateral incisor and open by the posterior tooth. Nếu tôi cho cái dây cung nối qua mắc cài của răng ba là tôi sẽ gặp phải cái vấn đề như do cái ca mà của các cái tác giả thầy trích ra đó, nó sẽ lôi cái răng ba này xuống nhưng nó nhấc cái răng 2, răng 4 này. And if the the line means that just putting the initial alignment leveling arch wire in the slot, and there is going to be some. This is a desired movement, but there will be some other compromising tooth movement here. Yeah. This is a biomechanic you saw yesterday. Dạ, thì đây là một cái sơ đồ mà sinh cơ học chúng ta vẽ để chúng ta cố gắng đưa cái răng 2, 3 nó xuống. Chúng ta sẽ dùng các cái răng khác nó thẳng hàng rồi vẽ một cái step xuống để giữ cái khung là giữ khoảng, rồi cho một cái dây chồng lên để kéo cái đó xuống. So this is just an elastic thread. We talked about cái yesterday. Khuôn chuỗi thì chúng ta đã có nói ngày hôm qua. Just putting the extrusion force for the canine. Và đây là chúng ta thấy cái extrusion force cho răng nanh. And with some extrusion, I engage the four wire together. Và với cái này tôi sẽ engage, chúng ta sẽ đưa cái dây vào. After some extrusion, I remove the stabilizing arch wire. Và sau khi cái răng nanh nó xuống thì tôi tháo cái dây mà được giữ để giữ ổn định các răng, là cái dây mà có bypass gì, dây mà nối từ sau ra trước, có cái bệ bật để tránh cái răng ba. As I told you, it is tôi đã nói với các bạn recommended not to use the expansion Yeah. in the proper posterior relationship. Dạ, cho nên chúng ta cần phải có một cái sự nới rộng, cần phải để ý đến một cái tương quan nó phù hợp cho cái việc nới rộng theo chiều ngang. This patient has a posterior crossbite issue here. Bệnh nhân này có cái vấn đề là cắn chéo phía sau như thế này. And I use the maxillary expansion to correct the posterior crossbite and not to make the space for the lateral incisor.
Dạ, thì là tôi là làm cái nới rộng không phải là chỉ để kiếm khoản thôi mà có công dụng là để chỉnh cái chắn chéo phía sau, nhưng mà tác dụng của nó là sẽ có khoản. And anyway, I have some space after the maxillary expansion, and I use the space for the alignment of the lateral incisor. Dạ, cho nên chúng ta sẽ dùng cái sau đó chúng ta dùng thẳng hàng. Chúng ta có những hình ảnh về thẳng hàng trước và sau. And this is a lower 3 canine case, and in lower 3 canine case is very difficult to make some nice occlusion, because if you make the incisor relationship, the posterior relationship will be compromised. If you make the posterior occlusion proper, if you make the proper posterior occlusion, the anterior incisor relationship will be compromised. Các anh chị chú ý ca này có 3 răng cửa dưới, nó thiếu mất một răng cửa dưới so với cái hàm trên, cho nên cái việc sắp xếp nó khó. Nếu các chị ưu tiên cho xếp răng cửa răng phía trước nó có độ cắn phủ, độ cắn chìa đẹp thì các chị sẽ không có cái cắn tốt ở phía sau. Nếu chị có cái cắn tốt phía sau thì còn lại các răng trước các chị xếp vô thì các chị sẽ không có cái cắn răng cửa tốt được, vì ở dưới nó gì nó thiếu cả một răng so với ở đây, nó bất hài hòa của kích thước của cái giữa kích cỡ răng hàm trên hàm dưới, bất hài hòa con tân quá lớn, cho nên các chị phải chấp nhận một cái giải pháp là du di trung bình, nhường bộ lẫn nhau, bộ bay đi nhường chút để cho nó được cái kết quả nó vừa vừa thôi. Okay. And some doctor has the arch form. This patient has the tapered arch form. Yeah. Nobody has this tapered arch form. In this case, you have to reform the arch form. Dạ, các chị thấy đây là cái ca có một bác sĩ nói về arch form là hình dáng cung răng, thì không có bệnh nhân nào mà họ bình thường với một cái hình dáng cung răng mà taper là nhọn cả. Cho nên trong cái cung này thì chúng ta có thể là chuyển cái cung này thành dạng cái cung hình trứng, ovoid hình trứng là dạng trung bình. And this patient doesn't have the absolute posterior crossbite, but this posterior tooth, lower premolar and molar has an excessive lower lingual tipping here. And if this kind of thing you can say that it's kind of the compensation. If you move the lower molar to the right position, the posterior crossbite tendency will be created here. Dạ. Khi các chị nhìn ở đây cái tương quan các răng phía sau theo chiều ngoài trong là nó vẫn có cái độ cắn phủ, độ cắn chìa, tức là nó không bị cắn chéo. Nhưng mà các anh chị nhìn vào cái đặc điểm của răng cố bên dưới, các răng cố bên dưới nó ngã rạp ra, và khi các chị dựng trục răng nó đúng thì nó thành cắn chéo răng sau. Cho nên đối với ca này dựng trục răng hàm dưới phải cùng với gì nới rộng cung hàm trên. So I expanded upper arch to make some space, the posterior overjet for the lower molar uprighting. Cho nên tôi sẽ nới rộng cung hàm trên để cho nó không bị cắn chéo khi tôi dựng trục răng khối hàm trên. Và nới rộng cung hàm trên tôi sẽ có thêm cái khoảng đó giúp cho chúng ta có thể là lui răng cửa để giảm cái độ cắn phủ, độ cắn chìa. After expansion, bracket are mounted in the upper arch, and rotation of upper incisor corrected with application of power chain. Dạ, cho nên ở đây chúng ta có cái việc mà nới rộng. Thì khi cái nới rộng thì chúng ta có thể làm thẳng hàng các cái răng. And rotation of upper incisor have corrected. Besides the lingual tipping of lower premolar, there was not enough clearance for bracket here. So cho nên chúng ta sẽ là làm thẳng hàng các răng mà để làm cho dựng trục các răng, cho nên không dán mắc cài răng cửa. So I placed some tube here, and if after the initial alignment, thầy đặt một số cái mini tip ở các cái vùng răng sau khi làm thẳng hàng răng sơ bộ ban đầu. I can place the bracket here. Tôi mới đặt qua cái mắc cài. And I place another the screw on the bucket shell for distalization of lower arch. Cho nên tôi cứ dựng trục tiếp cây đây và tôi cắm công kích để chúng tôi kéo các răng ra phía sau. Like I said, tôi đã nói, alignment is after the enough space is gained. Sau khi mà làm thẳng hàng răng chỉ làm sau khi chúng ta đã tạo ra đủ khoảng. Just distalizing, with the distalizing, lower anterior crowning is
decreased with Đó just nên providing some space. thì chúng ta chỉ làm là bắt đầu làm thẳng hàng các răng và kéo lui các nọn răng sau thì dần dần chúng ta có khoảng cho các răng cửa. And now I can make some space for lower Dạ, bây giờ tôi đã có cái khoảng cho cái hàm dưới. incisor, and I place it mini tube again. Và sau đó thì chúng ta gắn cái mini tube ở cái răng cửa hàm dưới. After the initial alignment with the mini tube, I replace the bracket. Và sau khi làm thẳng hàng răng bằng mini tube thì tôi thay thế mini tube đó bằng I mắt can cài. complete the alignment and treatment. Và chúng ta sẽ làm thẳng hàng các cái răng. And recently, with the application of various skeletal anchorage, the number of non-extraction treatment increased. Và gần đây là do có sự xuất hiện và ứng dụng của cái mini vic thì nhiều cái điều trị nó hướng về cái không nhổ răng rất là nhiều. Especially in mild crowding case, anterior crowding is corrected with a space provided by the distalization of the molar. Và ngay cả những trường hợp tiếp quản cho các răng trước thì cái khoảng các răng trước có thể được tìm kiếm bằng cách là di xa các răng sau, di xa răng khối hàm dừa làm răng khối. In this case, I have to make the space with a non-extraction. Và đây là cái ca này là chúng ta có thể tạo ra khoảng bằng cái non-extraction, tức là bằng cách là không nhổ răng. I just can remove the second premolar and operate the quadrant and make alignment. It is the easiest way. Dạ, cho nên tôi có thể là nhổ cái răng 1 năm rồi tôi làm thẳng hàng các răng còn lại thì nó dễ dàng cho tôi có thể làm chọn cách đó. And this is the student of Dental University, and she insists to save her tooth. Bệnh nhân này là một sinh viên nha khoa đang học nha, và bệnh nhân này cho nên cứ năn nỉ là đừng có nhổ răng của em, để tìm cái khoản cho cái răng 1 năm nó đi vào cùng. I didn't have any choice. Tôi không có cái sự lựa So chọn nào khác, I distalize cho nên tôi sẽ di xa whole tooth distally. và toàn bộ di xa toàn bộ. And I made enough space, but in this case, with the distalization, the first molar, there's some interference between the screw and the first molar, so I have to remove the screw. But anyway, I already have enough space. Dạ, đầu tiên thầy cấm viết và mình không thể nào mà di chuyển các răng ra phía sau, không đừng không viết chỗ răng gối, cho nên thầy tháo không viết đó ra rồi chắc thầy dời cái chỗ không viết ở chỗ khác, cho nên thầy di xa. Here's another canine issue. Và đây nó có cái vấn đề đối với răng nanh. Some case canine has inherent distal tipping here. Dạ, có một số cái trường hợp răng nanh lúc sinh ra nó có cái trục của răng là thân răng nó nghiêng về phía xa. If I just place a bracket here, and if I engage the initial archway here, to correct the inclination of canine, the root of the canine should move, and it takes a lot of time. Dạ, nếu như các anh chị cho cái dây thẳng qua mà để chỉnh cái trục của răng nanh cái răng nanh trục cái răng nanh nó sẽ có cái độ nghiêng trục luôn, trục là tốt. Nếu như cái chân răng nếu như cái răng nó dừng trục và chân răng nó phải đi xa quãng đường rất là lớn trong xương thì nó mới thẳng, nó mới đứng chiều được. And the wire is positioned like this. Và cái dây cung nó sẽ được định vị như thế này. And if I engage the wire in the lateral incisor, the Dạ, nếu lateral như chúng ta incisor thấy will be forced to extrude. và cho nên chúng ta thấy là các cây chúng ta dừng trục cái đó. That will make a occlusal canting. They can make a occlusal Dạ, canting. cho nên nó có thể làm trồi các cái răng, và khi chúng ta làm như thế này So nó sẽ làm nghiêng cái mặt phẳng nhai. I made another auxiliary arch wire. Dạ, to tôi làm correct một the- cái cung phụ to correct the canting. So và để chỉnh actually, cái canting, the chỉnh cái sự tipping nghiêng. of the tube is actually exaggerated to correct for the correction. Và cho nên cái độ nghiêng của răng nanh nó quá mức mà có thể mà chỉnh được. And after the some correction, I place the canine bracket. Và sau khi chỉnh một vài kỳ thì tôi đặt cái mắt này And lại. again, there is a double arch wire technique because I brought palatally position the premolar here. Only the crown will move like this. So the palatal cusp of the second premolar is dropped here. So in that case, if you place only the bracket on the buccal side,
it is difficult to control the torque of the second premolar. In that case, if you place another attachment to the lingual side of the second premolar, it is also much easier to control the torque of the second premolar. Dạ thì trong trường hợp này các anh chị nhớ răng cái răng 1-5 là nó nghiêng về phía cổ cái, thầy mở khoảng ra, thầy đưa nó ra. Khi thầy đưa nó ra thì thầy mới là nghiêng răng thôi. Nghiêng cái răng cối đó ra về phía cung thì nó có cái độ nghiêng theo chiều ngoài trong là cái thân nó nghiêng ra ngoài, một cái chấm nghiêng ra trong, và nó làm cho cái mũi trong nó thòng xuống. Cho nên thầy cần phải có một cái lực ở phía cổ cái rất là thuận lợi. Thầy dám có mini tip ở phía cổ cái để cho cái dây chạy qua, nó giúp dựng trục lại, nó làm thẳng hàng, nó giúp dựng trục cái răng nó lại. In some class 2 case, you have to move all the molar distally to make a space for incisor. Dạ. Cho nên trong một số trường hợp chúng ta cần phải tạo khoảng là lo cái công việc tạo khoảng thì mới sắp xếp được tất cả các cái răng. And after initial leveling, Dạ, sau khi làm thẳng hàng các răng, canine is retracted on right side with a screw, and the other screw is used to make a space for the canine on the left side. Dạ, cho nên chúng ta thấy cái răng nanh nó đã có đủ khoảng để chúng ta có thể di chuyển được. And after I make enough space for the canines, brackets are mounted on the lateral incisor and canine. Dạ, cho nên chúng ta thấy là cây mắc cài và cây răng nanh là chúng ta dán cái mắc cài, dán cây vào răng nanh là đầy đủ hết. Tức là sau khi chỉnh được là chúng ta dán mắc cài chính thức vào răng nanh. Here and brackets are removed here. Và cái mắc cài đã được tới giai đoạn này, nó thẳng hàng xong rồi tháo mắc cài. This patient has a mildly protrusion. Bệnh nhân này than phiền là cái nhô môn And moderate crowning. và chen chúc thùng bệnh. This case can be treated with either extraction or non-extraction. Cái này điều trị không nhổ răng cũng được và điều trị nhổ răng cũng được. What is your choice? Thì cái sự lựa chọn của các anh chị là gì? Các anh chị có nhổ không nhổ? Extraction. Là ai nói nhổ răng giơ tay lên. Non-extraction. Còn ai nói không nhổ răng? No treatment. Dạ, còn ai nói không điều trị? Actually, extraction is much easier option for her. Dạ, nhưng mà thật sự ca này nhổ răng là rất là dễ I dàng. can improve her facial profile together, but this is her condition. Dạ, tôi phải tích hợp cái hình ảnh ngoài mặt của bệnh nhân. Can you see the root of the upper incisor here? Và các chị thấy các cái chân răng của các răng cửa thế nào? I don't have any gut to extract in this case. Yeah. But, that will make some the anterior incisor can be extracted during the orthodontic treatment. Và ở đây là chúng ta thấy các cái chân răng nó đã cụt ngắn sẵn rồi. So Đó là một cái cảnh báo mà chúng ta cần phải lưu ý. Again, Lại một lần nữa, to distalize all the teeth here. và chúng ta phải di xa tất cả các răng ở đây. And in this case, I didn't include the incisor in the appliance. Và chúng ta sẽ không có làm cây răng cửa, không có đưa răng cửa vào trong các cây khí phụ lúc ban đầu. And Chỉ I làm cái phía trước thôi. excluded the incisor from the appliance. Và tôi để chừa các răng cửa, không có đưa nó vào trong khí phụ. And distalize canine here. Và di xa răng nanh ở đây. And as you can see, there's enough space is Và bây giờ chúng ta thấy created có đủ khoảng for the lateral incisor here. Cho các cái răng cửa bên như thế này. And I place the initial archway only for the lateral incisor. Và chúng ta sẽ làm cái này chỉ cho cái răng cửa bên thôi. And the lateral incisor have a line. Là cái chúng ta có một cái đường răng cửa bên nó đã được đưa vào cái hình thẳng. The lower molar is distalized for the alignment. Và chúng ta thấy cái bắt đầu làm việc với dây cung hàm dưới để làm thẳng hàng ra. Fortunately, the upper incisor Cho nên chúng ta thấy ở đây là một điều may mắn là các cái răng is cửa the same. nó vẫn giữ nguyên cái chiều dài chân răng, chúng ta không bị tiêu thêm. And the alignment is almost completed. Và cái sự làm thẳng hàng của các răng là làm như thế I placed the incisor finally. Và cuối cùng tôi mới gắn mắc cài vô răng cửa. And I do rarely
Và tôi có thật sự nhận ra rằng IPR as a routine treatment option. là IPR là một cái lựa chọn điều trị thường xuyên, tức là mài kẽ ở giữa vùng tiếp cận, mài thu ngắn vùng tiếp cận mài kẽ. I do IPR in limited situation like localized anterior alignment for adult patients. Và tôi dùng cái IPR rất là ít, dùng trong những cái trường hợp mà có những cái răng mà nó có cái nguy cơ nó lây ra phía ngoài thì tôi mài kẽ các răng cửa để lui vô trong. Actually, it is not very difficult, Ở đây cái này nó không phải là rất khó, but you should be very cautious because it is irreversible procedure and the result is very conspicuous. Dạ. Cho nên chúng ta thấy là cần phải thận trọng, bởi vì cái kết quả của cái việc chúng ta mài kẽ nó có thể nó rất là hạn chế. Usually, IPR is used to conduct during the final stage of treatment for the elimination of a black triangle. Dạ, cho nên thông thường thì cái mài kẽ nó thường được làm vào lúc kết thúc điều trị để tinh chỉnh cái khớp cắn. Or for the correction of the Morton ratio. Và chúng ta có cái để chỉnh lại những cái Morton, ở đây là Morton ratio correction. chúng ta có thể là mài kẽ để chỉnh lại cái bất hài hòa tỷ lệ Morton, bất hài hòa kích thước ra, cái thể mài kẽ để làm cho tỷ lệ đó nó trở lại bình thường. But these days, the IPR is kind of a routine protocol for the non-extraction case with aligners. Hồi xưa các chị thân, mài kẽ là chủ yếu để chỉnh lại bất hài hòa các răng răng, để chỉnh các cái form răng của những cái ca mà nó hơi dị dạng. Nhưng mà ngày nay người ta hơi tận dụng cái mài kẽ để làm tràn lan, làm routine luôn, làm thường quy luôn để điều trị. If the IPR is to be used for the correction of anterior crowding, IPR should be carried out before the teeth are aligned. Dạ, cho nên nếu như mà mình muốn làm cái IPR, mình mài kẽ răng nằm trong kế hoạch điều trị ngay từ đầu thì mình có thể mài kẽ trước khi làm thẳng hàng các răng. And it is difficult to reduce the tooth material with existing crowding. Dạ, nhưng mà cái tình trạng mài kẽ khi các răng còn lộn xộn thì rất là khó. And created space by IPR would accelerate the tooth movement. Dạ, cho nên thì là cái việc nhổ răng mà nó sẽ giúp cho chúng ta, nó làm cho cùng với lại IPR mài kẽ, nó sẽ làm cho sự di chuyển răng nó nhanh. You don't have to eliminate the whole amount of teeth at all at once. You can do that incrementally, just loosening the tight contact points with a single-sided string. Dạ, chúng ta có thể mài kẽ, không nhất thiết phải mài hết cả hai cái mặt của cái kẽ liền. Mình có thể là dùng cây mài kẽ một mặt của cái kẽ thôi, một cây một răng thôi, bằng cách chúng ta dùng cái băng nhám mà chỉ có một mặt. And this case is minor crowding case treated with a mini tube. Dạ, đây là một cái ca mà được điều trị với mini tube. Tube was bonded and the IPR was carried out. I just loosened the contact point, and not eliminate the whole the space, just loosening the contact point. Dạ, thì đây là một cái ca mà chúng ta gắn cái MTA và chúng ta mài kẽ, không phải là cốt để tạo ra cái khoảng, mà để làm lỏng các cái mối tiếp xúc giữa hai răng để dễ chuyển động các răng. Actually, you cannot barely see the spacing between the tooth. Cho nên thật sự chúng ta khó có thể nhìn thấy cái khoảng mà đã được tạo ra bằng cách chúng ta mài kẽ trong mấy cái hình này. And after the initial reduction of the tooth, I engaged the initial arch wire like 010 or 012 nighttime. Yeah. And after 2 or 3 weeks, a patient came back and there is some correction of the rotation and you can make some more adjustment. Sau khi chúng ta mài kẽ sơ bộ ban đầu và dán cái ống mini tiếp thì dùng cái dây 010 hoặc là 012 vào, nó làm thẳng hàng răng tiếp các răng ban đầu. Sau đó thì thầy mới khi đó các răng nó khá thẳng thì mài kẽ nhiều hơn nữa là nó rất là dễ thực hiện. And this is a 6-week procedure. Đây là một cái thủ thuật sau 6 tuần này như vậy. And this is a 9-week. Đây là 9 tuần. And this is a 15 week. 15 tuần. And
you know the decompression here. I applied this hook and this hook, and the bite is a little bit open here. Dạ, cho nên chúng ta cột các cái Kobayashi, các cái móc Kobayashi và cho bệnh nhân đeo thun để chúng ta khớp cái chỗ đó được. So I add a flash hook and up and down elastic. Dạ, chúng ta là cho cái thun up and down, thì thun theo chiều trên dưới. Bite is seated here. And after 4 months, all the implants are removed. Và sau khi 4 tháng thì mình tháo ra hết. And there's no change in the posterior tooth, just và không có change sự of thay đổi attitude. ở trên các cái răng sau. If you place any tube or something in the posterior tooth, the posterior occlusion will be compromised. Dạ, cho nên chúng ta thấy là nếu như chúng ta gắn các cái răng ở phía sau thì có thể là cái kết quả nó sẽ là suy giảm. And any question about the alignment? Dạ, cho nên có cái câu hỏi gì về cái tình trạng mà làm thẳng hàng răng không? Hồi sáng đến giờ chúng ta chỉ làm thẳng hàng răng, có nhổ răng không nhổ răng. Ok, có câu hỏi gì không vậy? And next step is leveling. Và cái chủ đề kế tiếp là leveling, tức là làm phẳng khung răng, tức là di chuyển theo chiều trên dưới để cho cái khung răng được phẳng. If you remember the 6 keys of ideal occlusion, the key 6 was occlusion plan. Nếu các anh chị nhớ cái 6 chìa khóa của cái Andrew thì các anh chị thấy cái chìa khóa thứ 6 của phép cắm bình thường cái Andrew là cái mặt phẳng nhai, cái đường hông speed nó phải phẳng. Ideal occlusion should have flat or slight curve speed. Và cho nên cái mặt phẳng đường hông speed hay là mặt phẳng nhai nó khá là phẳng là cái mục tiêu điều trị cuối cùng. So if the patient had accentuated curve speed, so the patient had a deep bite. Và nếu như bệnh nhân có cái đường cong speed mà nó sâu thì thường thường nó đi cùng với cắn sâu. It should be level. Và cái cắn sâu đó thì mình cần phải làm phẳng cái khung răng. If these teeth are to be in the same level, there are two ways. Và nếu như các răng nó ở cùng để cho các răng nó cùng một mức độ level, cùng mức độ cao như nhau thì có hai cách. Whether incisor move apically, and this is called intrusion. Và hoặc là giờ răng cửa mình cũng có phải là mình sẽ được lún xuống và mình gọi đó là chúng ta làm phẳng khung răng bằng cách lún răng cửa. As you see in the diagram, Như the các molar, bạn thấy đây là ở vùng răng gối. molar is stay the same, just Và răng gối là giữ nguyên và chúng ta răng cửa nó lún xuống thì đường cong speed nó được phẳng. whether or posterior tooth move occlusally. Một cách nữa để làm phẳng khung răng là các răng sau nó trồi lên. And they are in the same level, but Và first one các is răng nó sẽ incisor ra. move, and this one is posterior tooth Dạ. is moved. Cho nên trong trường hợp này các răng cửa không di chuyển nhưng mà các răng sau nó trồi lên. Like this, the correction of the vertical discrepancy of teeth is called leveling. Dạ, về những cái việc như thế làm cho các cái mặt phẳng nhai nó phẳng, đó là người ta gọi là cái công đoạn leveling trong chuyện nhai. And I told you that there are two types of leveling, intrusion and extrusion. Dạ, như tôi đã nói các anh chị, leveling có hai cách, một là lún răng trước, hai là trồi răng sau. But if the movements are described in detail, there's another subtype, the leveling by relative intrusion. Dạ, cho nên là nếu chúng ta chia ra thì chúng ta có một cái tiểu loại nữa, đó là cái lún bằng cách là leveling bằng cách là lún tương đối. And this is intrusion. Đây Whole là other cái things stay the same. lún. Đây là cái làm phẳng bằng cách lún. Thì tất cả các cái cấu trúc khác nhau đều giữ nguyên hết. Just incisor Chỉ intrusion. có cái răng cửa nó chạy thấp, nó chạy vào trong xương, nó gần với lại cái xương thôi. If the extrusion happens, Và nếu như cái sự trồi răng nó xảy ra, that will make an interference with the posterior teeth, và nó sẽ gây ra cái cản trở ở các răng sau, and that will make a counterclockwise rotation of that. và nó sẽ làm cho là cái này nó quay theo chiều kim đồng hồ, And opening of the mandible nó of that. theo chiều kim đồng hồ và nó làm mở cái chiều dài của mặt, nó lùi cái cằm ra sau rồi tăng cái So, nó mở cái khớp. in case you need
the opening of the mandibular plant, like class 3 case, it is favorable change. Yeah. But in class 2 hyperdivergent case, it will compromise the profile of the patient and occlusion of the patient. Trong trường hợp này á, nếu như bệnh nhân bị hạng 3 mà chúng ta cho cái mặt phẳng hàm dưới nó mở thì nó có lợi vì nó giảm hạng 3. Nhưng nếu như bệnh nhân bị hạng 2 mà nhất là bệnh nhân hạng 2 mà gốc cao á, các chị xoay hàm dưới như thế này, nó hạng 2 nó nặng hơn mà gốc cao nó còn nặng hơn nữa, cho nên nó không có lợi. So the extrusion of the upper molar is not recommended for the leveling of the leveling in hyperdivergent facial pattern. Và cho nên á, những cái việc mà chúng ta leveling bằng cách là trồi răng không có tốt cho trường hợp mà bệnh nhân bị gốc cao. But if the patient has some residual growth, Nhưng mà nếu như bệnh nhân có một cái tiềm năng còn tăng trưởng, extrusion of the molar can be compensated by the growth of the mandible. và cái sự trồi của răng cối á, nó có thể là nó kết hợp với, nó sẽ đi cùng với cái sự tăng trưởng theo chiều đứng của cái cành lây, Maintaining the mandibular plant. và làm cho cái góc mặt phẳng hàm dưới nó vẫn duy trì, nó không có mở cái mặt, mà bởi vì phía sau á, cái cành lây nó lớn lên cùng với mức độ mở răng trồi răng cối. So, if the patient has a growth, you have another option for the leveling. Nếu như bệnh nhân là một bệnh nhân là người đang còn tăng trưởng thì mình có một cái cách nữa để mình leveling. In adult patient, this relative intrusion is not an option. It's impossible in the adult patient. It's only possible for the growing patient. Dạ, cho nên á, cái lựa chọn này á, leveling bằng cách uống tương đối chỉ xảy ra trẻ con thôi. Vì sao? Vì á, răng cối nó trồi nhưng mặt phẳng nhai không mở là do cành lây của bệnh nhân còn đang tăng trưởng, nhờ bệnh nhân đang tăng trưởng. So some patient ask you, when is the best time for the orthodontic treatment, adult or adolescent? You have an issue here. Growing patient is much better for the orthodontic treatment. Dạ, cho nên á, khi bệnh nhân có người hỏi các anh chị là điều trị khi nào thời điểm tốt nhất, thì cái trường hợp này nó đang tăng trưởng này, nó tốt nhất. Nếu như chúng ta thấy đang tăng trưởng, chúng ta có thể dùng cái này, cho nên dùng cái đang tăng trưởng. We can do orthodontic treatment in adult patient, but it is better to do the orthodontic treatment in the growing patient. Dạ, cho nên chúng ta thấy là nên có cái là điều trị chỉnh nha ở bệnh nhân đang tăng trưởng thì có rất là nhiều lợi thế. Mình trồi lên được anh chị ha, mình trồi răng mình không có sợ nó mở mà. It shows the difference between the relative intrusion and extrusion. Dạ, cho nên chúng ta thấy là hai cái này nó khác nhau. Sự chuyển động răng như nhau, nhưng người lớn là nó xoay mở khuôn mặt, nhưng người đang trưởng thành thì cái mặt phẳng hàm dưới không có dốc, không có xoay mở cái mặt phẳng hàm dưới. So, and before make a leveling, to do the leveling, you have to choose which way do I have to level the tooth. Dạ, cho nên chúng ta thấy trước khi mà mình quyết định làm phẳng cái đường cong suy để giảm các cắn sau, mình phải quyết định là mình chọn cái lối nào trong ba cách đây. And before leveling, so several factors should be evaluated. Dạ, cho nên trước khi chúng ta làm cái leveling, chúng ta cần phải xác định một số cái yếu tố, một số cái vấn đề. So, anyway, the several types of tooth movement will correct the deep overbite. Dạ, cho nên chúng ta thấy có rất là nhiều cái cách khác nhau để chỉnh cái cắn sau. And like you said, Như các bạn đã nói, upper incisor can be intruded, and Right. lower incisor can be intruded, and lower molar can be extruded. chúng ta đã nói chúng ta có thể lún các cái răng phía trước là lún răng cửa hàm trên, lún răng cửa hàm dưới, chúng ta có thể trồi răng sau. And depending on specific problems and treatment objective for an individual patient, any or all of this movement may be used for overbite management. Và tùy theo từng cái đặc điểm của từng ca lâm sàng mà có thể bất kỳ cái nào trong số những cái chiến lược mà mở góc cắn thì cắn sau này hay là sự kết hợp của tất cả cái này có thể được tận dụng làm.
Actually, you should decide the type of new movement needed for the patient during the diagnosis. Và chúng ta sẽ quyết định cái sự di chuyển răng mà mình sẽ làm trong cái giai đoạn mà mình chẩn đoán. The most important factor to be considered is upper incisor position. Một trong những cái yếu tố rất quan trọng mà mình cần phải quyết định đó là độ lộ của răng cửa hàm trên. You have to check whether the patient has a proper incisor exposure at rest and during the smile. Và chúng ta cần phải kiểm tra thêm độ lộ của răng cửa ở trạng thái nghỉ và cũng như cười nó có phù hợp hay không, có đúng hay không. If the patient had a deep bite with excessive upper incisor exposure, upper incisor should be repositioned for the correction of the deep bite. Và cho nên chúng ta thấy nếu bệnh nhân có cái sự lộ răng cửa quá nhiều, trầu răng cửa quá nhiều, lộ lứa quá nhiều, thì chúng ta lún răng cửa hàm trên, nó vừa chỉnh được cái thẩm mỹ của răng cửa mà vừa là giải quyết được cắn sau. Even though she does not smile properly, you can see the gingiva during smile, upward smile, and you can say that she has excessive exposure of upper incisor. Dạ, cho nên ngay cả bé này nó chưa cười hết cỡ, nhưng mà mình đã thấy cái nướu nó lộ ra nhiều rồi. Điều đó chứng tỏ rằng là đứa bé này là nó trồi cái răng cửa quá nhiều, cho nên mình sẽ chỉnh cái cắn sau. Một trong các cách đó là chúng ta sẽ tận dụng là lún răng cửa. And the stomium is used to evaluate the relationship between the upper incisor exposure, but it is not functional. It's just static, but so it is not absolute value. But anyway, you can evaluate the stomium and the upper incisor relationship. Thì cái điểm stomion á, trong này là cái điểm stomion là cái điểm môi trên á, mà điểm môi nó chạm nhau điểm môi á, trong trường hợp mà cắn hở thì lấy môi. So với cái điểm cắn răng cửa, chúng ta thấy răng cửa nó thòng xuống so với cái điểm môi này rất là nhiều trong trạng thái nghỉ. Thì chúng ta có thể lún răng cửa, mặc dù chỉ số này nó là chỉ số hình thái chứ không có liên quan đến cái chức năng, nhưng mà nó cũng là một cái căn cớ để chúng ta có biết được là chọn cái cách mà để giải quyết cắn sau là lún răng cửa này vì nó lộ ra rất là nhiều. And her deep bite should be corrected by intrusion of upper incisor. But if the patient has a deep bite with a proper incisor exposure, you should maintain the position of upper incisor, and lower incisor should be repositioned for the correction of deep bite. Dạ, cho nên ở đây chúng ta có cái tình trạng của cái răng cửa là mình phải lún răng cửa trên, nhưng mà có trường hợp mình phải lún răng cửa dưới nữa. Nếu đường cong suy sau là lún răng cửa dưới, cho nên mình lún răng cửa trên, lún răng cửa dưới hay trầu răng sau mình phải kết hợp. Mà lún răng cửa trên thì theo cái thẩm mỹ nhé, răng cửa trên có thể theo thẩm mỹ. So you need to find the origin of the problem and correct it for the proper result. Dạ, chúng ta cần phải tìm hiểu được cái nguồn gốc của cái cắn sau, cái cắn sau này là cái căn cớ ở đâu và mình sẽ chỉnh ngay cái gốc đó. And this patient has she has an awkward smile too, but she has appropriate incisor exposure during smile. Dạ, đây nha, bệnh nhân này có cái lộ răng cửa nhưng mà đánh giá là độ lộ răng cửa của bệnh nhân khi cười là ok. Cho nên nó có nghĩa là việc cắn răng cửa ở đâu thì hơi yên ở đó. She has class 2 canine and molar relationship and deep bite. Bệnh nhân có cái tương quan răng nanh hàm 2 và cắn sau. And according to the clinical examination, her deep bite should be corrected by the movement should not be corrected by the movement of upper incisor. Và theo cái khám lâm sàng mà nhận định như vậy thì cái cắn sau này không nên được giải quyết bằng cách di chuyển răng cửa hàm trên, tức nghĩa là răng cửa hàm trên đẹp rồi là giữ nguyên đó. Giờ tính cắn sau là tính cái chuyện khác. Especially, it would be better to maintain her upper incisor level during the treatment. Và cho nên là nên giữ cái mức độ theo chiều đứng, tức là cái mức độ mà theo chiều dọc của răng cửa nó ở đâu ở đó trong cái áp điều trị, không có đổi nó theo chiều đứng, không cầu không đúng gì hết răng cửa đây. And she is an adolescent patient. Regarding her facial pattern and her residual growth, her deep bite could be corrected by relative intrusion of lower incisor. Dạ, cho nên dựa theo cái biểu hiện khuôn mặt của bệnh nhân thì chúng ta mới biết rằng cái cắn sau của bệnh nhân có thể được điều trị bằng cách chúng ta lún răng cửa dưới, giữ răng cửa trên, lún răng cửa dưới. Which means the extrusion of molars. Dạ,
Và chúng ta cần phải là trồi các cái răng cối nữa. And the extrusion would be compensated by the growth of the ramus, so mandibular plant angle would be maintained without clockwise rotation. Và cho nên á, cái sự trồi răng cối á, có thể được bù trừ bằng sự tăng trưởng của cành lay xương hàm dưới, cho nên nó sẽ không có xoay cái hàm mặt phẳng hàm dưới mở ra. And furthermore, she has a brachyfacial pattern, so it is also recommended to make an extrusion or relative intrusion. Cho nên một đặc điểm nữa, bệnh nhân có cái kiểu hình khuôn mặt là brachy, tức là mặt ngắn. Cho nên cái việc mà chúng ta có cái sự trồi cái răng sau là nó là cũng đúng. And I placed the anterior bite block to prevent interference between the incisor and the lower bracket. Tôi đặt cái anterior bite block là những cái nâng cái cán phía trước một xanh là răng cửa bên trong lên để là nâng cái cán để tạo thuận lợi cho các răng sau nó trồi mọc. And I used continuous arch to level her lower incisor. Và tôi dùng cái mắc cài để chúng ta làm thẳng hàng, mắc cài về dây khung làm thẳng hàng các khung răng hàm trên hàm dưới. Anterior bite block will accelerate the extrusion of the lower molars. Cho nên thì những cái tình trạng này nó sẽ làm cho cái việc mà làm phẳng cái khung răng hàm trên, phẳng khung răng hàm dưới một cách trồi răng nó dễ dàng hơn. Class 2 relationship has corrected Class 1 relationship, and her deep bite also corrected. Chỉnh được tương quan răng cối hàm 2 thành hàm 1 và đường giữa cũng được, và cái mặt phẳng đường cosby nó tốt. And upper incisor position is maintained. Và cái vị trí răng cửa vẫn được duy trì, và vị trí răng cửa theo chiều trên dưới nó vẫn được duy trì. And her lip protrusion is a little bit decreased. Và cái độ nhô môi nó giảm. And here is a post pre-treatment and post-treatment treatment.